Mở đầu câu chuyện mời các bạn đến một thế giới, ở nơi đó không có nỗi buồn và nó chỉ có những trò chơi. Từ trò nhỏ đến những trò lớn, nói về trò nào tôi cũng biết. Chọc phá người khác, điều đó với tôi có là tuyệt. Tôi rất là thích thể hiện nhưng làm gì cũng phải ra trò. Và tôi có một ước muốn, đó là mọi người phải công nhận nó. Ok, biết tôi là ai rồi ha. Tên của tôi chắc ai cũng biết vì lúc nào cũng thua con người ta. Nãy giờ quên tự giới thiệu thì đây trẻ trong chính hiệu. Xin đính chính lại một điều là tôi đến trường chỉ là để yêu. Dẫu nhi có tiếng vượt qua mọi thử thách. Điều gì tôi cũng muốn làm dù cho nhiều người cứ ném gạch. Trên Facebook chắc ai cũng biết cái lượt follow tôi hơi bị nhiều. Còn khi đến trường tôi luôn tỏa sáng, và nói về fan thì tôi không thiếu. Nói vậy chứ Sủ Nhi tôi cũng rất là dễ thương. Cũng có đôi lúc tôi thấy sai sai nhưng mà chuyện đó nó nào quá bình ta hãy thường. bước đi, muôn phiền nào chớ nghĩ suy. Vì ta đang còn bao khát khao đang chờ, hãy nắm lấy đôi tay của tôi. Phía cuối nơi con đường đó, mình cùng đi hết đoạn đường dài. Đến rồi ngày mai mình sẽ đau khát, không còn là trẻ trâu của ngày nào. Trong thế giới của trẻ trâu chắc tôi đây là đứng đầu. Sở thích của tôi hơi lạ nhưng mà đâu ai đó dám thách đấu. Bọn cô nương nên mà lên tiếng thì chắc là ai ai cũng phải nể. Thích gì bước ra, đâu có cần phải chửi thề. Làm sao vậy sống già ta khi thế giới trò chơi còn đó. Người ta nói nhất quỷ nhì ma và còn thứ ba đó là học trò. Bởi vậy cho nên đừng có bằng trend trước mặt chị đã xong phi thêm cú knock out, trường hợp đáng tiếc cũng có khi. Đó là giải trí cho vui chứ ở trong lớp tôi là trùm cầm đầu mọi tứ bắt nạt bạn bè. Mặc dù chiều cao tôi thấp chậm và cánh tay trái bong chen tôi có con bạn là Thánh nói. Còn cánh tay phải hơi bị đắc lực có Thánh chỉ bài có cần phải hỏi. Mà quên Thánh cảnh chắc là nó đi make up rồi. Bởi tứ của tôi hơi bị bá đạo nhưng không bao giờ đi lạc lối. Và sau nhiều biến lớn thì tôi chợt nhận ra, sau tất cả những gì đã thấy chúng ta vẫn luôn là một nhà. Nào ta hãy bước đi, muôn phiền nào chớ nghĩ suy. Vì ta đang còn bao khát khao đang chờ, hãy nắm lấy đôi tay của tôi. Phía cuối nơi con đường đó, mình cùng đi hết đoạn đường dài. Đến rồi ngày mai mình sẽ đau khát, không còn là trẻ